Nồi chiên ngập dầu Emerio 3 lít, nhỏ gọn, tiện lợi, dễ dàng thao tác với công suất 2000W mạnh mẽ giúp điều chỉnh nhiệt độ nhanh chóng. Cơ chế chiên Cold Zone thông minh giúp nhiệt lượng tỏa ra chỉ làm nóng phần giò chiên, khiến cho phần dầu bên dưới nguội hơn, từ đó hạn chế các cặn cháy bên dưới làm ảnh hưởng tới hương vị của đồ ăn. Với 5 bộ phận riêng biệt: thân máy, nồi chiên, bộ phận điều chỉnh nhiệt và làm nóng, giò chiên và nắp inox. Sản phẩm mới về hàng tại Germany S&T, thiên đường mua sắm đồ gia dụng nội địa Đức và EU.